xe chắn qua đây còn để được bao cột á bao cho mà lên mới vậy không quay em tự nhiên nó vậy năng hộp nấu hộp nặng tí quá nha miền trường mau ăn đấy sang sớm chết mây mình mây lơ bị mây đi đó bị nè cầm mưa đấy sợ lẹt móc lắm
có một đây vô các bạn tiền bay không bạn tiền đặt đây bạn lôi được hả ba tía cặp hết ba tía này. xả trâu đó Cái này thôi ngon không? Sẽ ăn một bé chứ. Kia, thái kia con kia biết mình. Cái tụi nó quay bộ không? Hả? Đi. Cái đó bé. Đó miếng cái đó rồi. Làm ao chua con nơi đang đâu. Mùi con này ăn vô à con đang con miếng miếng không này ăn hơi ngon Việt Nam tàu kia đó dấu không dấu lên nó ngày ở quay tầm chơi rồi ăn lên được luôn xong mình đang làm gì đây một bảy một bí cho anh đi mời